Chào mừng anh em đã quay trở lại với tin tức sân cỏ. Hôm nay, chúng ta sẽ mổ xẻ chiến thuật của Hansi Flick tại Barcelona, một vị huấn luyện viên lừng danh với bộ sưu tập danh hiệu đồ sộ. Kể từ khi nắm quyền ở Camp Nou, ông đã mang đến một cuộc cách mạng thực sự, từ cách di chuyển độc lạ, phối hợp tấn công, vai trò thay đổi của các hậu vệ biên, cho đến việc cân bằng giữa công và thủ. Flick đang thay máu toàn diện cho gã khổng lồ xứ Catalan. Cùng đi sâu vào chi tiết nhé. Cuộc đại cách tân chiến thuật của Barca. Khi Flick chân ướt chân ráo đến Barcelona, ông đã thay đổi hoàn toàn phong cách chơi bóng của đội bóng bằng cách thêm vào những chi tiết chiến thuật mới toanh. Điều này khiến cho cách di chuyển của các cầu thủ cũng khác biệt một trời một vực. Thay vì cắm nguyên ở tuyến trên, tiền đạo cắm thường xuyên lùi sâu khỏi hàng phòng ngự đối phương, tạo thành hình tứ giác với hai tiền vệ cánh bó vào trung lộ và một tiền vệ phòng ngự. Cùng lúc đó, hai tiền đạo cánh chạc biên để kéo giãn đội hình đối phương. Lối đá này có nét tương đồng với đội tuyển Brazil của giai đoạn 2005-2006, khi những nhạc trưởng tấn công của họ tập trung ở khu vực trung tâm và tạo ra những đường chuyền mở khóa hàng phòng ngự đối phương bằng kỹ năng cá nhân siêu việt. Dưới thời Hansi Flick ở Barca, hai tiền đạo cánh sẽ chịu trách nhiệm khuấy đảo hàng lang biên bằng những pha một đấu một. Trong khi đó, tiền đạo cắm sẽ đóng vai trò đọc trận đấu, quan sát xem tiền vệ cánh nào lùi sâu hơn để tạo khoảng trống ở tuyến giữa, và ai sẽ di chuyển đâm thẳng về phía trước để hoàn thiện tứ giác chiến thuật. Tuy nhiên, vai trò trong tứ giác này không hề đóng đinh, thỉnh thoảng, tiền đạo cánh cũng sẽ tham gia vào khu vực trung lộ này, đảm bảo sự linh hoạt và khó lường trong hệ thống chiến thuật của Flick. Khi điều này xảy ra, tiền đạo cánh sẽ di chuyển vào trung tâm, khoảng trống mà họ để lại sẽ được lấp đầy bởi tiền đạo cắm dạt biên hoặc một trong hai tiền vệ trung tâm di chuyển ra cánh. Trong tình huống này, chúng ta có thể thấy rõ mục tiêu của các cầu thủ dưới trướng Flick không chỉ đơn thuần là đuổi theo trái bóng, mà là để tạo ra không gian. Lewandowski, như thường lệ, lùi về từ tuyến phòng ngự đối phương. Lúc này, một trung vệ đối phương theo sát anh, để lại một khoảng trống phía sau. Gavi quyết định tận dụng khoảng trống này để nhận đường chuyền từ đồng đội. Hàng phòng ngự đối phương lúc này bị hở sườn. Gavi dẫn bóng và thu hút hậu vệ biên đối phương, tạo ra khoảng trống biên phía sau anh ta, và Fermin López sau đó có thể tận dụng khoảng trống này để tấn công. Sự linh hoạt của hệ thống chiến thuật này cho phép các cầu thủ liên tục hoán đổi vị trí, nâng cao khả năng của các cầu thủ Barcelona. Hai tiền đạo cánh thể hiện xuất sắc ở cả khả năng một đấu một và tổ chức tấn công. Các tiền vệ cũng cực kỳ hiệu quả trong việc kiểm soát bóng và di chuyển đâm thẳng để tạo ra không gian. Trong một tình huống cụ thể, chúng ta có thể thấy hệ thống chiến thuật của Flick đã làm nổi bật tốc độ đáng kinh ngạc của hai tiền đạo cánh như thế nào. Lewandowski lùi về, nhận bóng. Atalanta sử dụng lối đá kèm người, tập trung vào việc ngăn chặn tốc độ bứt phá của Yamal và Rafinha. Lewandowski sau đó quyết định chọc khe, tung ra một đường chuyền xuất sắc, đặt đồng đội vào tình huống đối mặt thủ môn. Vai trò mới của các hậu vệ biên. Tuy nhiên, đó không phải là tất cả những cải tiến mà Flick mang lại cho Barcelona. Các hậu vệ biên tham gia tấn công rất thường xuyên, họ có rất nhiều không gian để di chuyển và có thể tự tin đâm thẳng vào vòng cấm đối phương. Sự luân chuyển vị trí ở hành lang biên của Barcelona thường bắt đầu khi tiền đạo cánh di chuyển từ trung lộ ra biên ngoài, ngay sau đó là tiền vệ trung tâm di chuyển đâm thẳng để tạo khoảng trống. Hậu vệ biên sẽ nhanh chóng lấp đầy khoảng trống ở trung lộ mà tiền vệ để lại, thực chất trở thành điểm hỗ trợ đắc lực cho đồng đội ở khu vực trung tâm. Cả khi các cầu thủ có sự thay đổi, bài vở của Flick vẫn không thay đổi. Thành viên trong tứ giác trung lộ liên tục luân chuyển, nhưng mục đích cuối cùng là phá vỡ cấu trúc phòng ngự của đối phương, tạo ra khoảng trống, sau đó tấn công bằng những pha di chuyển và những đường chuyền xé toang hàng phòng ngự theo chiều dọc sân. Trong tình huống này, ban đầu chúng ta thấy Olmo kết hợp với Rafinha và hai tiền vệ trung tâm tạo nên cấu trúc ở trung lộ, còn Lewandowski thì dạt ra biên phải. Sau đó, tiền đạo đều lùi sâu hơn, phối hợp và hỗ trợ các tiền vệ. Lúc này, Olmo quyết định di chuyển đâm thẳng, tấn công vào khoảng trống phía sau hàng phòng ngự. Do hàng phòng ngự đối phương di chuyển theo hai cầu thủ Barcelona, đã có vài mét không gian mênh mông để khai thác. Tại đây, chúng ta có thể thấy màn trình diễn tấn công xuất sắc của các hậu vệ biên. Họ phối hợp với tiền đạo cánh ở khoảng trống tấn công phía trước. Trong tình huống này, Cao Đen phối hợp chuyền bóng với Yamal, sau đó thực hiện một đường chuyền về đẹp mắt, dẫn đến một bàn thắng từ pha đá bồi giữa tấn công và phòng ngự. Để hiểu rõ sự linh hoạt và khả năng thích ứng trong tổ chức tấn công của Barcelona, chúng ta có thể thấy chỉ trong vài phút, vị trí chiến thuật của các cầu thủ ở trung lộ đã thay đổi nhiều lần. Tình huống tấn công cuối cùng kết thúc bằng pha di chuyển đâm thẳng của Cao Đen, đường chuyền của Yamal, tiền vệ trung tâm di chuyển theo sau để hỗ trợ, và Cao Đen tạt bóng thành bàn. Ở khâu phòng ngự, Barcelona đẩy cao đội hình rất sát, để lại khoảng trống phía sau cho đối phương khai thác. Theo lịch sử, đội bóng này chưa bao giờ có xu hướng chơi phòng ngự lùi sâu một cách bị động, và Flick cũng không thay đổi DNA tấn công tích cực này. Như chúng ta đã thấy, mục tiêu của các tiền vệ là di chuyển về phía có bóng của đồng đội, chặn các đường chuyền, sau đó nhanh chóng đưa bóng cho các tiền đạo cánh có tốc độ kinh hoàng để phản công. Lối đá tấn công này có cả ưu điểm và nhược điểm. Lối chơi phủ đầu đương nhiên sẽ bộc lộ một số lỗ hổng phòng ngự, bởi vì không có hệ thống chiến thuật nào, dù hiện đại hay được tổ chức tốt đến đâu, là hoàn hảo cả. Trong tình huống dẫn đến bàn thua trước Atalanta, chúng ta thấy Barcelona vẫn sử dụng phòng ngự khu vực mặc dù có lợi thế về quân số rõ rệt ở biên. Do Atalanta cần gỡ hòa, họ đã đẩy nhiều cầu thủ hơn lên tấn công. Các tiền vệ vẫn tập trung vào khu vực trung tâm, mặc dù lúc thì Atalanta có lợi thế rõ ràng ở cánh trái. Khi Atalanta thực hiện quả tạt, khoảng trống giữa Cao Đen và Araújo rất dễ bị khai thác.
Pali đã tận dụng sự di chuyển của hai đồng đội, Cao Đen theo kèm cầu thủ chạy cánh, khoảng trống xuất hiện phía sau Arazzo, anh di chuyển đâm thẳng và sút tung lưới, giúp đội nhà gỡ hòa. Nghĩ sao về phong cách chiến thuật của Hansi Flick? Hãy để lại bình luận bên dưới cho tôi biết nhé. Cảm ơn các bạn đã xem, nếu thấy hay và bổ ích, đừng quên like, subscribe và chia sẻ cho bạn bè cùng xem nhé. Hẹn gặp lại ở số sau.